Từ ngày 24 tháng 7 đến ngày 24 tháng 8, Bảo tàng Điêu khắc Chăm Đà Nẵng phối hợp tổ chức triển lãm dấu ấn văn hóa Chăm ở Lâm Đồng, giới thiệu những giá trị đặc sắc của văn hóa Chăm đến đông đảo công chúng. Triển lãm trưng bày gần 30 hiện vật cùng khoảng 100 hình ảnh tư liệu được chia thành hai chủ đề chính là di sản kiến trúc, điêu khắc Chăm tại Lâm Đồng và đời sống văn hóa tín ngưỡng của người Chăm tại Lâm Đồng. Thông qua hệ thống hiện vật, hình ảnh và tư liệu khoa học, triển lãm tái hiện bức tranh toàn diện về di sản kiến trúc, nghệ thuật điêu khắc, tín ngưỡng, lễ hội, phong tục tập quán và các nghề thủ công truyền thống của cộng đồng người Chăm tại Lâm Đồng. Điểm nhấn của phần trưng bày là bộ sưu tập di sản hoàng tộc Chăm với các vương miện bằng vàng của vua và hoàng hậu Chăm được chế tác tinh xảo. Bên cạnh đó, hai bảo vật quốc gia gồm Linga bằng vàng phát hiện tại tháp Bodam và tượng Avalokitesvara phát hiện tại Bắc Bình cũng được giới thiệu, góp phần khẳng định trình độ nghệ thuật tạo hình, kỹ thuật chế tác kim hoàn và giá trị nổi bật của văn hóa Chăm.